Viên Sapphire có cái hiệu ứng bicolor đa màu cực kỳ đặc biệt và rất hiếm gặp. Những cái viên Sapphire có cái kiểu biến thể dạng này thì trông cực kỳ hay, độc lạ. Rất ít khi bắt gặp những cái dòng này nếu mà ở những cái viên lớn một chút. Như viên này là Banca85, chất lượng là hàng trong lửa đẹp, rác cắt đẹp tiêu chuẩn. Viên này thì có cái dải màu xanh lam này, xen lẫn cả xanh lục và ánh titan trắng này. Và khi lật mặt đáy lên thì chỉ có cái vệt màu xanh ở góc bên, nhưng mà khi nhìn ở mặt chính ấy, thì lửa xanh bao quanh toàn bộ viên đá. Thứ 12, cái này nó thuộc vào dạng quang học và chất đá có lượng chiết của corundum. Khi nhìn ở cái mặt trên ấy, thì ánh sáng đi qua nhiều những cái mặt rác cắt khác nhau và nó sẽ hòa trộn vào nhau theo các hướng, sẽ tạo nên hiệu ứng đều màu. Còn khi mà nhìn ở cái mặt đáy thì ánh sáng chỉ xuyên một đường thẳng đi xuống, không có phản xạ nên là chỉ nhìn thấy hướng màu mạnh nhất, và đây được gọi là hiệu ứng định hướng màu.